đời là một hành trình dài, có những đoạn đường bình yên, cũng có những khúc quanh gập ghềnh sóng gió. Nửa đời trước, ta có thể đã từng chạy theo những tham vọng, mong cầu những điều ngoài tầm với, để rồi nhận lại những mỏi mệt, tổn thương. Nhưng nửa đời sau, ta nên học cách tùy duyên mà sống, buông bỏ những gánh nặng trong tâm, để lòng được thảnh thơi và an nhiên hơn. Người càng cố chấp, càng muốn nắm giữ, thì càng dễ đau khổ. Vì có những thứ càng muốn có, lại càng dễ mất. Có những người càng muốn níu giữ, lại càng rời xa. Bởi lẽ, nhân duyên trong đời vốn không thể cưỡng cầu, càng ép buộc, càng mỏi mệt. Học cách tùy duyên không có nghĩa là từ bỏ, mà là để bản thân không còn bị ràng buộc bởi những điều không đáng. Nửa đời sau, hãy sống chậm lại, bớt sân si, bớt hơn thua. Biết đủ là hạnh phúc, biết buông bỏ là bình an. Cuộc đời này, suy cho cùng, không phải là được bao nhiêu, mà là tâm an nhiên đến mức nào. Chỉ khi ta buông xuống những muộn phiền, chấp nhận mọi sự đổi, thay với một trái tim rộng mở, ta mới thực sự chạm đến tự do và thanh thản. Hãy cùng nhau lắng lòng, học cách tùy duyên để sống một nửa đời sau nhẹ nhàng, không tiếc nuối, không nặng lòng, không đau khổ. Có những điều trong cuộc sống, càng cố nắm chặt, càng dễ tuột mất. Giống như một nắm cát trong tay, nếu ta siết quá mạnh, những hạt cát sẽ dần trôi qua kẽ ngón tay, chỉ để lại sự trống rỗng. Đời người cũng vậy, càng cưỡng cầu, càng dễ khổ đau. Ta muốn giữ lấy một mối quan hệ đã rạn nứt, muốn níu kéo một người đã muốn rời đi, muốn ôm trọn những khoảnh khắc đẹp đẽ để chúng mãi mãi đọng lại trong đời. Nhưng càng cố giữ, ta càng thấy bất lực. Những gì thuộc về thời gian, rồi cũng theo thời gian mà mất đi. Những gì thuộc về nhân duyên, khi hết duyên, có muốn giữ cũng chẳng còn. Cuộc đời này không phải cứ giữ chặt là sẽ có được. Một đóa hoa khi đến lúc sẽ tự bung nở, nhưng nếu vội vàng bẻ cành, hoa chưa kịp khoe sắc đã héo tàn. Một cánh chim khi thuộc về bầu trời, nếu ta cố giam giữ trong lòng, chẳng mấy chốc nó sẽ lụi tàn. Yêu thương cũng vậy, không thể dùng sự kiểm soát để bảo tồn, không thể dùng sự níu kéo để giữ mãi. Càng ràng buộc, càng dễ lạc mất nhau. Càng mong cầu, càng dễ thất vọng. Tùy duyên không có nghĩa là buông xuôi, mà là học cách đón nhận. Có những người lướt qua đời ta như một cơn gió mát, nhưng không ở lại lâu. Có những điều đẹp đẽ xuất hiện trong chốc lát, rồi tan biến như ánh hoàng hôn cuối ngày. Nếu ta cứ tiếc nuối, cứ ngoái đầu nhìn lại, sẽ chẳng bao giờ thấy được vẻ đẹp của bầu trời phía trước. Cuộc đời vốn dĩ là một dòng chảy, dòng sông không thể níu giữ từng giọt nước, đám mây không thể giữ mãi hình dáng của mình, và con người cũng không thể mong mọi thứ luôn nằm trong tầm tay. Có những thứ đến rồi đi, có những người gặp rồi xa. Đó là quy luật tự nhiên, là một phần của đời sống. Chấp nhận không có nghĩa là đầu hàng, mà là hiểu rằng có những điều không thuộc về mình, dù có níu kéo cũng chẳng ích gì. Buông bỏ không phải là mất mát, mà là giải thoát. Người đau khổ nhất không phải là người mất đi nhiều nhất, mà là người không biết buông bỏ. Có những điều đã cũ, nhưng ta vẫn giữ khư khư trong tim. Có những ký ức đã xa, nhưng ta vẫn để nó ám ảnh hiện tại. Giống như một người cứ mang theo hành lý nặng nề trong chuyến hành trình dài, bước chân sẽ càng ngày càng mỏi mệt. Chỉ khi dám đặt xuống những gánh nặng, ta mới có thể nhẹ nhàng tiến về phía trước. Buông bỏ không phải là từ bỏ tất cả, mà là buông đi những thứ không còn phù hợp, buông đi những muộn phiền trong quá khứ, để sống trọn vẹn với hiện tại. Buông đi những mong cầu không cần thiết, để tâm hồn được thảnh thơi. Khi tâm an, mọi thứ tự khắc nhẹ nhàng. Khi lòng không còn bận rộn với những điều ngoài tầm với, ta mới có thể cảm nhận được vẻ đẹp của những gì đang hiện hữu. Nhẹ nhàng như mây trời, tự do như cánh chim. Hãy học cách sống như những đám mây mà không cưỡng cầu hình dáng, không ép buộc phương hướng, cứ lững lờ trôi theo gió, tận hưởng từng khoảnh khắc của hiện tại. Hãy học cách sống như cánh chim, khi đến lúc nó cất cánh bay đi, không luyến tiếc cái tổ đã cũ, không sợ hãi bầu trời rộng lớn. Khi ta bớt mong cầu, mọi thứ lại đến một cách tự nhiên. Khi ta không cố giữ, những gì xứng đáng sẽ ở lại. Đời người giống như một khu vườn, nếu ta cứ bám víu vào những bông hoa đã héo, ta sẽ không còn chỗ cho những mầm xanh mới nảy nở. Chỉ khi biết buông bỏ, ta mới có thể đón nhận những điều tốt đẹp hơn.
Vậy nên, thay vì cố gắng níu giữ những thứ không thuộc về mình, hãy để lòng nhẹ tênh như mây trời trôi đi mà chẳng vướng bận. Hãy để những gì cần đến thì đến, những gì cần đi thì đi. Bởi vì hạnh phúc không nằm ở những gì ta nắm giữ, mà ở sự bình yên của tâm hồn. Tùy duyên không có nghĩa là buông xuôi, mà là biết cách chấp nhận và đón nhận mọi thứ một cách nhẹ nhàng, như dòng sông uốn mình qua bao ghềnh thác, không tranh giành với đá, không oán trách con đường quanh co, chỉ lặng lẽ chảy trôi, cuối cùng cũng hòa vào biển lớn. Người biết tùy duyên không phải là người yếu đuối, mà là người hiểu rằng mọi thứ trong đời đều có nhân duyên của nó. Khi nhân duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi nhân duyên tan, lá cũng sẽ tự rơi. Có những điều trong đời càng cưỡng cầu, càng khổ đau. Ta cố gắng giữ chặt một mối quan hệ đã rạn nứt, nhưng càng níu kéo, càng thấy xa cách. Ta cố chấp theo đuổi một ước mơ không phù hợp, nhưng càng chạy, càng kiệt sức. Ta bám víu vào quá khứ, hy vọng thời gian quay ngược, nhưng rồi chỉ đổi lại sự nuối tiếc. Thay vì cố chống lại những gì đã an bài, chi bằng học cách tùy duyên, để lòng không còn trĩu nặng. Tùy duyên không phải là phó mặc cuộc đời cho số phận, mà là hiểu rằng mỗi người, mỗi sự việc đều có thời điểm của riêng mình. Đóa hoa không thể nở sớm hơn khi chưa đủ nắng gió. Một hạt mầm không thể trưởng thành nếu chưa đến mùa xuân. Cũng vậy, những điều ta mong chờ có thể chưa đến, không phải vì chúng không dành cho ta, mà vì thời gian chưa đủ chín mùi. Người tùy duyên là người biết đón nhận mọi thứ bằng sự bình thản. Khi gặp điều tốt đẹp, họ trân trọng nhưng không vướng mắc. Khi gặp điều không như ý, họ không than trách mà học cách thích nghi. Giống như một cánh chim bay giữa trời cao, không sợ gió mạnh, không oán trách những ngày mưa, chỉ vững vàng sải cánh, tin rằng dù bay về hướng nào, bầu trời vẫn luôn rộng mở. Tùy duyên không có nghĩa là thụ động, mà là biết thuận theo dòng chảy của cuộc đời một cách thông minh. Khi có cơ hội, họ nắm lấy và tận dụng hết mình. Khi cơ hội chưa đến, họ kiên nhẫn chờ đợi, không nôn nóng, không vội vàng. Họ hiểu rằng có những cánh cửa đóng lại chỉ để một cánh cửa khác mở ra. Có những người rời đi để nhường chỗ cho những người phù hợp hơn xuất hiện. Và có những mất mát không phải là bất hạnh, mà là một sự giải thoát. Giống như dòng nước chảy ra biển cả, cuộc đời là một hành trình không ngừng chuyển động. Không có gì là mãi mãi, không có gì hoàn toàn thuộc về ta. Hạnh phúc không nằm ở việc giữ chặt mọi thứ trong tay, mà ở chỗ biết buông lỏng đúng lúc. Khi hiểu được điều này, ta sẽ sống nhẹ nhàng hơn, an nhiên hơn. Bởi vì khi nhân duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi nhân duyên tan, lá cũng sẽ tự rơi. Và ta chỉ cần ung dung ngắm nhìn mọi thứ, mỉm cười đón nhận, để lòng nhẹ nhàng như gió thoảng mây trôi. Có những lúc ta mong cầu một điều gì đó, nhưng mãi chẳng đạt được. Ta đau khổ, ta dằn vặt, ta nghĩ rằng cuộc đời bất công. Nhưng nếu nhìn lại, ta sẽ thấy rằng có những điều mất đi lại là điều may mắn. Như một cơn gió lướt qua cuộc đời ta, mang theo những thứ không thuộc về ta, để chừa lại khoảng không cho những điều tốt đẹp hơn. Cuộc đời vốn dĩ là một chuỗi những được mất đan xen. Có những thứ ta từng xem là quan trọng nhất, từng dốc lòng theo đuổi. Nhưng đến một ngày, khi ngoảnh lại, ta chợt nhận ra nó không còn phù hợp với mình nữa. Khi đó, ta không còn tiếc nuối, mà chỉ nhẹ nhàng mỉm cười, như ngắm nhìn một cánh hoa rơi, như chứng kiến dòng nước trôi đi. Mọi thứ trong đời đều có lý do của nó. Một cánh cửa đóng lại không phải để nhốt ta trong bóng tối, mà là để mở ra một lối đi khác, phù hợp hơn. Một người bước ra khỏi cuộc đời ta không phải vì ta không xứng đáng, mà bởi vì hành trình của họ và ta đã đến lúc rẽ sang hai hướng khác nhau. Một cơ hội tuột khỏi tay không có nghĩa là ta thất bại, mà có thể là vì số phận đang dành cho ta một điều lớn lao hơn. Những gì thuộc về ta, dù có đi xa thế nào, cũng sẽ quay trở lại. Những gì không thuộc về ta, dù ta có cố giữ chặt, cũng sẽ dần dần rời xa. Đôi khi, mất đi một điều gì đó không phải là dấu chấm hết, mà là khởi đầu cho một điều mới mẻ. Như một khu rừng cháy rụi không có nghĩa là sự sống chấm dứt, mà là để nhường chỗ cho những mầm cây mới vươn lên. Chúng ta thường sợ mất mát, sợ thay đổi, sợ những điều không chắc chắn. Nhưng chính những biến động đó mới làm nên ý nghĩa của cuộc sống. Nếu một cái cây mãi không chịu thay lá,
Cành khô cằn sẽ không bao giờ nhường chỗ cho những chồi non mới. Nếu mặt trời cứ mãi đứng yên, bầu trời sẽ chẳng bao giờ có hoàng hôn và bình minh. Và nếu cuộc đời không có những lúc buông bỏ, ta sẽ mãi mắc kẹt trong những điều cũ kỹ mà không thể đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Hãy thử nghĩ về những gì đã qua. Có những nỗi đau mà khi ta còn ở trong đó, ta cảm thấy như thể cả thế giới sụp đổ. Nhưng rồi, thời gian trôi qua, ta nhận ra mình vẫn đứng vững, thậm chí còn mạnh mẽ hơn trước. Có những lần mất đi, nhưng sau đó ta lại tìm thấy chính mình. Và có những người rời đi để ta học cách yêu thương bản thân nhiều hơn. Có những điều phải ra đi để tạo khoảng trống cho những điều mới xuất hiện. Nếu không có những ngày mưa, ta sẽ không biết trân trọng những ngày nắng. Nếu không có những vết thương, ta sẽ không học được cách kiên cường. Và nếu không có những mất mát, ta sẽ không bao giờ hiểu được giá trị của những gì mình đang có. Thay vì đau khổ vì những gì không còn, hãy tin rằng mọi thứ xảy ra đều có ý nghĩa riêng của nó. Bầu trời rộng lớn không giữ mãi một đám mây, dòng sông không giữ mãi một hạt cát, và ta cũng không cần níu giữ những gì đã đến lúc phải rời đi. Cứ để mọi thứ tự nhiên, để cuộc đời trôi chảy như chính nó vốn có. Và rồi, một ngày nào đó, khi ta nhìn lại, ta sẽ hiểu rằng những gì đã mất không phải là bất công, mà là một sự sắp đặt tuyệt vời của số phận. Học cách buông bỏ, tâm sẽ nhẹ nhàng hơn. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là để tâm mình nhẹ nhàng hơn. Đôi khi, ta cứ ngỡ rằng mình đang nắm giữ hạnh phúc, nhưng thực chất, ta lại đang ôm lấy những muộn phiền không đáng có. Ta tiếc nuối quá khứ, lo lắng tương lai, mà quên mất rằng hiện tại là thứ duy nhất ta thực sự có. Có những người, có những chuyện, dù ta có muốn níu kéo đến đâu, cũng không thể giữ lại. Như một con thuyền rời bến, như một cơn gió thoảng qua. Nếu cứ mãi nhìn theo những thứ đã xa, ta sẽ bỏ lỡ những gì đang hiện hữu trước mắt. Học cách buông bỏ chính là học cách chấp nhận rằng có những điều không thuộc về ta, và có những điều dù ta có muốn cũng không thể thay đổi. Người càng chấp niệm, càng khổ đau. Có những người sống cả đời trong sự dằn vặt chỉ vì một chuyện đã qua. Họ giữ trong lòng những điều không vui, những vết thương cũ kỹ, để rồi tự trói buộc bản thân trong quá khứ. Nhưng quá khứ vốn dĩ đã qua, dù ta có đau khổ hay hối tiếc thế nào cũng chẳng thể thay đổi được. Người ta thường nói, đời người giống như một dòng sông, không ai có thể tắm 2 lần trên cùng một dòng nước. Thời gian trôi đi, con người thay đổi, mọi thứ rồi cũng khác. Nếu ta cứ cố bám víu vào những gì đã cũ, ta sẽ không thể nào đón nhận những điều tốt đẹp phía trước. Tương lai cũng vậy, nó chưa đến, nhưng ta lại mãi lo lắng. Ta lo sợ những điều chưa chắc đã xảy ra, để rồi đánh mất những niềm vui nhỏ bé trong hiện tại. Có những người mãi chạy theo danh vọng, tiền bạc, quyền lực, đến khi ngoảnh lại mới nhận ra mình đã bỏ lỡ những khoảnh khắc bình yên và hạnh phúc nhất. Buông bỏ không phải là mất mát, mà là giải thoát. Buông bỏ không có nghĩa là mất đi, mà là để bản thân được tự do. Một người ôm mãi hòn đá nặng trên vai, làm sao có thể bay lên? Một người cứ mãi bận lòng với những điều vụn vặt, làm sao có thể sống an nhiên? Nhìn những đám mây trên bầu trời, ta thấy chúng lững lờ trôi, không níu kéo, không cưỡng cầu. Nhìn dòng nước chảy qua khe đá, ta thấy nó uốn mình, không tranh đấu, không oán hận. Cũng vậy, con người nếu biết tùy duyên, biết chấp nhận, thì tâm mới nhẹ, lòng mới an. Có những lúc ta mất đi một người bạn, một tình yêu, một cơ hội, nhưng rồi thời gian sẽ cho ta câu trả lời rằng những gì rời đi là những thứ không còn phù hợp. Người đến rồi đi, chuyện hợp rồi tan, tất cả đều là nhân duyên. Khi đủ duyên, hoa sẽ nở. Khi duyên cạn, lá sẽ rơi. Cố gắng níu giữ một thứ không còn thuộc về mình chỉ khiến lòng thêm nặng nề. Sống với hiện tại, tận hưởng những điều đơn giản. Có bao giờ bạn dừng lại, hít một hơi thật sâu, cảm nhận không khí trong lành của buổi sớm mai? Có bao giờ bạn dành một buổi chiều chỉ để ngồi ngắm hoàng hôn, nghe tiếng chim hót, hay cảm nhận cơn gió mát lành lướt qua da? Hạnh phúc không phải là những điều xa vời, mà chính là những khoảnh khắc bình dị trong cuộc sống. Một tách trà nóng vào buổi sáng, một nụ cười vô tư của trẻ thơ, một lời nói yêu thương từ người thân. Những điều tưởng chừng nhỏ bé ấy, nhưng khi ta biết trân trọng, chúng sẽ trở thành những kho báu vô giá. Đừng để tâm trí bị vướng mắc vào những điều không đáng.
Đừng để bản thân sống mãi trong quá khứ hay lo lắng cho tương lai, mà quên đi hiện tại. Hạnh phúc không ở đâu xa, nó ngay trong từng giây phút ta đang sống. Tâm an, đời tự khắc an. Khi buông bỏ được những phiền muộn, lòng ta sẽ nhẹ nhàng như mặt hồ phẳng lặng. Khi không còn vướng bận, ta sẽ nhìn thấy cuộc sống với đôi mắt trong trẻo hơn. Đời người ngắn ngủi, đừng để bản thân phải sống trong muộn phiền quá lâu. Hãy học cách chấp nhận những gì không thể thay đổi, trân trọng những gì đang có và mỉm cười với những gì sắp đến. Khi đó, dù cuộc sống có thế nào, ta vẫn có thể bình thản bước đi, vì tâm đã nhẹ, lòng đã an. Buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là để bản thân được tự do. Hãy cứ như dòng sông, cứ chảy trôi theo cách của mình, không níu kéo, không cưỡng cầu. Và rồi, một ngày nào đó, ta sẽ nhận ra rằng những điều tốt đẹp nhất trong cuộc đời luôn đến vào những lúc ta không ngờ tới. Hạnh phúc là biết trân trọng những gì đang có. Hạnh phúc không nằm ở việc ta có bao nhiêu, mà nằm ở cách ta nhìn nhận những gì đang có. Có người sở hữu cả núi vàng nhưng vẫn không cảm thấy đủ. Có người chỉ có một chén cơm đạm bạc nhưng vẫn nở nụ cười mãn nguyện. Sự giàu có không đo bằng tài sản, mà đo bằng sự an yên trong tâm hồn. Nếu một người luôn chạy theo những thứ xa vời, họ sẽ mãi mãi thấy mình thiếu thốn. Họ nhìn lên và thấy mình kém cỏi hơn người khác, nhưng lại không nhìn xuống để thấy mình may mắn hơn bao người. Ngược lại, người biết tùy duyên sẽ không so đo với đời. Họ không bị áp lực bởi những thứ không thuộc về mình, cũng không chạy theo những thứ không cần thiết. Họ hiểu rằng cuộc đời vốn là một dòng chảy, có lúc tràn đầy, có lúc vơi đi. Nhưng quan trọng là ta có đủ bình tĩnh để chấp nhận mọi thứ hay không. Buông lo âu, sống trọn vẹn với hiện tại. Khi biết tùy duyên, ta sẽ không còn lo âu, không còn áp lực. Cuộc đời vốn dĩ không thể đoán trước. Có những thứ ta cố gắng giữ lấy, nhưng cuối cùng vẫn phải buông tay. Có những thứ ta không mong cầu, nhưng lại vô tình đến bên ta. Bởi vậy, thay vì oán trách số phận, ta hãy học cách đón nhận mọi thứ một cách nhẹ nhàng. Nhìn cánh chim bay lượn trên bầu trời, ta thấy nó không mang theo gì ngoài đôi cánh tự do. Nhìn dòng nước chảy qua những ghềnh thác, ta thấy nó không oán trách con đường gập ghềnh, chỉ lặng lẽ chảy trôi. Đời người cũng vậy, nếu ta biết thả lỏng, biết để mọi thứ diễn ra theo lẽ tự nhiên, tâm sẽ nhẹ nhàng hơn, lòng sẽ bình yên hơn. Chúng ta thường đau khổ vì những điều không như ý. Ta muốn một tình yêu trọn vẹn, nhưng người ta yêu lại rời xa. Ta muốn một công việc ổn định, nhưng lại gặp muôn vàn khó khăn. Nhưng nếu nhìn sâu vào bản chất của mọi sự, ta sẽ hiểu rằng tất cả đều có lý do. Người đến để dạy ta một bài học về yêu thương. Người đi để nhắc ta rằng không có gì là mãi mãi. Những điều không thuộc về ta, dù có cố gắng đến đâu, cũng chẳng thể giữ. Mỗi khoảnh khắc đều là một duyên lành. Đôi khi, hạnh phúc đơn giản là biết trân trọng từng khoảnh khắc đang có. Là một buổi sáng trong lành với ánh nắng dịu dàng xuyên qua khung cửa sổ. Là một bữa cơm sum họp bên gia đình. Là một tin nhắn hỏi thăm từ một người bạn lâu ngày không gặp. Hạnh phúc không phải là những điều xa vời, mà chính là những gì ta đang có ngay lúc này. Nếu biết trân trọng, ta sẽ thấy rằng mọi thứ xung quanh đều là một duyên lành. Một tách trà ấm trong ngày lạnh giá, một nụ cười của người thân, một khoảnh khắc yên tĩnh giữa cuộc sống ồn ào. Tất cả đều là món quà quý giá mà cuộc đời ban tặng. Có những người mãi mê tìm kiếm hạnh phúc mà không nhận ra rằng hạnh phúc luôn ở ngay bên cạnh. Họ nghĩ rằng phải có thật nhiều tiền mới hạnh phúc, nhưng lại không biết rằng một trái tim an nhiên mới là thứ quan trọng nhất. Học cách buông bỏ, tâm sẽ an vui. Không có gì là mãi mãi, kể cả những nỗi buồn. Cuộc đời giống như bầu trời rộng lớn, có lúc nắng ấm, có lúc mây mù, nhưng sau cơn mưa, trời lại sáng. Hãy để những gì cần đến thì đến, những gì cần đi thì đi. Hãy sống như dòng nước, cứ trôi đi nhẹ nhàng, không vướng bận, không cưỡng cầu. Một người càng chấp niệm, càng khổ đau. Một người càng mong cầu, càng dễ thất vọng. Nhưng một người biết buông bỏ, biết đón nhận mọi thứ với tâm bình thản, họ sẽ luôn cảm thấy nhẹ nhàng. Khi ta biết trân trọng những gì đang có, biết mỉm cười với những gì xảy ra, ta sẽ thấy cuộc sống thật sự rất đơn giản. Không cần phải có thật nhiều, không cần phải nắm giữ tất cả, chỉ cần biết đủ, lòng tự khắc an vui.
Sống tùy duyên ật bình yên giữa dòng đời, giữa thế gian bộn bề. Người biết tùy duyên là người hạnh phúc nhất. Họ không cố chấp níu giữ những gì đã qua, cũng không quá mong cầu những gì chưa đến. Họ không chạy theo danh vọng, không để lòng vướng bận bởi những điều không thể kiểm soát. Họ như một cánh chim bay giữa trời cao, nhẹ nhàng đón nhận nắng mưa, không sợ hãi trước những cơn gió lớn. Họ hiểu rằng mọi thứ trong đời đều có nhân duyên của nó, và nhân duyên thì không thể cưỡng cầu. Buông bỏ để tâm được nhẹ nhàng. Người càng cố nắm giữ, càng dễ đánh mất. Như một nắm cát trong tay, nếu siết quá chặt, từng hạt sẽ dần rơi qua kẽ tay, chỉ để lại sự trống rỗng. Đời người cũng vậy, càng cố chấp, càng dễ khổ đau. Biết tùy duyên không có nghĩa là buông xuôi, mà là hiểu rằng có những thứ dù ta có cố đến đâu cũng không thể giữ mãi. Người biết tùy duyên không oán trách số phận, cũng không than phiền cuộc đời bất công. Họ hiểu rằng mọi điều xảy ra đều có lý do, mỗi cuộc gặp gỡ đều mang một ý nghĩa riêng. Người đến để dạy ta bài học về yêu thương, người đi để nhắc ta rằng không có gì là vĩnh cửu. Khi duyên tròn đầy, hoa sẽ tự nở. Khi duyên tàn, lá cũng tự rơi. Không cần cưỡng cầu, không cần níu kéo, mọi thứ đều thuận theo tự nhiên. Sống nhẹ nhàng như mây trời, an nhiên như gió thoảng. Nhìn những áng mây trôi trên bầu trời, ta thấy chúng không bám víu vào đâu, cũng không cố định một chỗ. Khi gió thổi, chúng nhẹ nhàng dịch chuyển, không hối hả, không gấp gáp. Người biết tùy duyên cũng vậy, họ đón nhận mọi thứ một cách tự nhiên, không cố kiểm soát những điều nằm ngoài khả năng. Tùy duyên không có nghĩa là lười biếng hay thụ động, mà là sự buông bỏ những lo âu không cần thiết. Giống như dòng sông chảy qua bao ghềnh thác, không tranh đấu với đá, không oán trách con đường quanh co, chỉ lặng lẽ chảy trôi. Cuối cùng, nó cũng hòa vào biển lớn. Cuộc sống là một hành trình dài. Trên đường đi, ta sẽ gặp nhiều người, trải qua nhiều chuyện. Có những điều mang đến niềm vui, cũng có những điều đem đến nỗi buồn. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là chuyện gì đã xảy ra, mà là cách ta đối diện với nó. Nếu biết tùy duyên, ta sẽ không bị cuốn vào những muộn phiền, không bị trói buộc bởi những điều không đáng. Hạnh phúc đến khi ta mở lòng đón nhận. Hạnh phúc không nằm ở những thứ ta có, mà nằm ở cách ta nhìn nhận mọi thứ xung quanh. Khi ta biết chấp nhận những điều không thể thay đổi, tâm sẽ an yên. Khi ta không mong cầu quá nhiều, lòng sẽ nhẹ nhàng. Người hạnh phúc không phải là người có tất cả, mà là người biết đủ, biết trân trọng những gì đang có. Trong đời, có những lúc ta mong cầu một điều gì đó, nhưng mãi chẳng đạt được. Ta đau khổ, dằn vặt, ta nghĩ rằng cuộc đời bất công. Nhưng nếu nhìn lại, ta sẽ thấy rằng có những điều mất đi lại là điều may mắn. Như một cơn gió lướt qua cuộc đời ta, mang theo những thứ không thuộc về ta, để chừa lại khoảng trống cho những điều tốt đẹp hơn. Có những người mãi chạy theo tiền bạc, danh vọng, đến khi ngoảnh lại mới nhận ra họ đã bỏ lỡ quá nhiều thứ. Họ có thể có tất cả, nhưng lại đánh mất chính mình. Người biết tùy duyên không như vậy. Họ không cố gắng gom góp quá nhiều, cũng không chạy theo những thứ xa vời. Họ sống chậm lại, cảm nhận từng khoảnh khắc, biết ơn những gì đang có. Tùy duyên mà sống, đời sẽ nhẹ như mây trời. Mỗi người đến với ta trong cuộc đời này đều có một nhân duyên nhất định. Có người đến để cùng ta đi một đoạn đường dài, có người chỉ ghé qua như cơn gió thoảng. Nhưng dù là ai, dù ở lại hay rời đi, họ cũng đã góp phần tạo nên câu chuyện của ta. Người biết tùy duyên sẽ không quá bi lụy khi ai đó rời xa, cũng không quá hân hoan khi ai đó đến. Họ trân trọng những gì đang có, nhưng không cố chấp giữ lấy những thứ không thuộc về mình. Họ sống như ngọn cỏ trước gió, biết cúi mình khi giông bão đến, nhưng vẫn vươn lên mạnh mẽ khi nắng ấm quay về. Sống tùy duyên không có nghĩa là phó mặc số phận, mà là sống với sự an nhiên. Khi nhân duyên hội đủ, hoa sẽ tự nở. Khi nhân duyên tan, lá cũng sẽ tự rơi. Chỉ cần mở lòng, tùy duyên mà sống, ta sẽ thấy đời nhẹ như mây trời, lòng an nhiên như gió thoảng. Sống trọn vẹn với hiện tại, tùy duyên mà an vui. Có những thứ càng cố giữ, lại càng dễ mất. Có những người càng mong họ ở lại, họ lại càng rời xa. Cuộc sống là vậy, mọi thứ đến và đi theo nhân duyên, chẳng thể cưỡng cầu. Vậy nên, thay vì tiếc nuối những gì đã qua, lo lắng cho những điều chưa đến, hãy học cách sống trọn vẹn với hiện tại.
Có người từng nói, hạnh phúc không phải là đạt được tất cả, mà là biết buông bỏ những gì không thuộc về mình. Cuộc sống vốn dĩ là một dòng chảy, có lúc êm đềm, có khi dữ dội. Ta không thể kiểm soát được tất cả, nhưng ta có thể điều chỉnh cách mình đối diện với mọi thứ. Nếu cứ mãi níu giữ quá khứ, ta sẽ không thể nào tận hưởng được hiện tại. Nếu cứ mãi lo âu về tương lai, ta sẽ đánh mất những khoảnh khắc đáng quý đang diễn ra. Buông bỏ để nhận lại an nhiên. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là buông xuôi mọi thứ mà không cố gắng, mà là học cách chấp nhận rằng có những điều dù ta có làm gì đi nữa cũng không thể thay đổi. Buông bỏ là để lòng được nhẹ nhàng, để tâm không bị ràng buộc bởi những điều không đáng. Khi một cánh cửa khép lại, đừng mãi đứng đó mà tiếc nuối. Hãy quay lưng và nhìn xung quanh, sẽ có những cánh cửa khác đang mở ra chờ đón ta. Cuộc sống không bao giờ lấy đi của ai tất cả. Khi một thứ gì đó rời xa ta, có nghĩa là một điều khác tốt đẹp hơn sẽ đến. Chỉ là ta có chịu mở lòng để đón nhận hay không. Nhìn một chiếc lá rơi, ta học được rằng mọi thứ đều có lúc bắt đầu và kết thúc. Hoa nở rồi hoa tàn, mặt trời mọc rồi mặt trời lặn. Cuộc sống luôn vận hành theo quy luật của nó. Khi ta học cách chấp nhận sự đổi thay, ta sẽ không còn sợ hãi trước những mất mát, không còn đau khổ khi một thứ gì đó rời đi. Hạnh phúc là biết đủ, biết chấp nhận có những người dù có tất cả trong tay vẫn cảm thấy bất an. Có những người dù chẳng có gì vẫn thấy bình yên. Sự khác biệt không nằm ở hoàn cảnh, mà nằm ở cách mỗi người nhìn nhận cuộc sống. Người biết đủ là người hạnh phúc nhất. Họ không so đo với người khác, không chạy theo những thứ ngoài tầm với. Họ trân trọng những gì đang có, biết ơn những gì cuộc đời mang đến. Khi ta thôi mong cầu, thôi so sánh, ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc vốn dĩ rất đơn giản, là một buổi sáng bình yên, một bữa cơm ấm áp, một nụ cười chân thành. Hạnh phúc không nằm ở những điều to lớn, mà nằm ở những khoảnh khắc nhỏ bé mà ta biết trân trọng. Khi biết tùy duyên, ta sẽ không còn lo âu, không còn áp lực. Ta hiểu rằng mọi thứ đến và đi đều có lý do. Người đến để cho ta một bài học, người đi để ta hiểu rằng không có gì là mãi mãi. Tùy duyên mà sống, lòng sẽ bình an. Sống tùy duyên không có nghĩa là phó mặc cho số phận. Ngược lại, tùy duyên là một sự tỉnh thức, là biết nỗ lực khi cần nhưng cũng biết buông bỏ khi đã đến lúc, là biết yêu thương nhưng không ràng buộc, là biết trân trọng nhưng không lệ thuộc. Người tùy duyên là người có tâm hồn tự do. Họ không chạy theo những giá trị phù phiếm, không đặt hạnh phúc của mình vào tay người khác. Họ an nhiên giữa những thay đổi của cuộc đời, không quá vui mừng khi có được, cũng không quá đau khổ khi mất đi. Có một câu nói rằng, tâm an thì mọi thứ đều an. Khi lòng ta không còn gợn sóng, khi ta không còn lo lắng hay tiếc nuối, ta sẽ thấy mọi thứ trở nên nhẹ nhàng hơn. Cuộc đời là một dòng sông, ta cứ để nó chảy tự nhiên, không cố thay đổi dòng chảy, cũng không chống lại những con sóng. Chỉ cần biết vững tay chèo, ta sẽ tự khắc đến được bến bờ bình yên. Sống trọn vẹn với hiện tại. Hãy nhìn những đứa trẻ, chúng không lo lắng về ngày mai, cũng không tiếc nuối ngày hôm qua. Chúng vui cười với những điều đơn giản, tận hưởng từng khoảnh khắc với niềm vui trọn vẹn. Khi lớn lên, ta dần đánh mất điều đó. Ta sống nhiều hơn trong quá khứ và tương lai, mà quên đi mất hiện tại. Nhưng thực ra, hiện tại mới là điều duy nhất ta thực sự có. Quá khứ chỉ là ký ức, tương lai chỉ là những điều chưa đến. Nếu ta cứ mãi lo nghĩ về những thứ đó, ta sẽ đánh mất chính mình. Vậy nên, đừng cố níu giữ những gì đã xa, đừng lo lắng những điều chưa tới. Hãy sống trọn vẹn với hiện tại, tùy duyên mà an vui. Chỉ khi ta buông bỏ những gánh nặng trong tâm, ta mới thực sự cảm nhận được sự bình yên. Và đôi khi, hạnh phúc không phải là đạt được tất cả, mà là biết buông bỏ những gì không thuộc về mình.